kế cận nhau cùng một lúc thì nó sẽ gây ra những cái tác dụng phụ lên trên răng số 7 và răng số 4. So another situation, dental velar expansion. Đây là một cái ca mà mình sẽ thấy là cần nong hàm trên. Class 1. Hạng 1. Look, the factor of prognosis, a lot of bone here. Thì mình sẽ tiên lượng được bằng cách là quan sát cái lượng xương mặt ngoài. Let's check the setup. Quan sát cái setup. So we have basically the expansion, and in the lower you're going to have the expansion, and also there is one premolar in the lower that has a lot of rotation. Mình sẽ thấy là cái chuyển động trên setup này chủ yếu hàm trên là mình đang buông cung, là mình đang nong nhiều, hàm dưới thì mình cũng có nong và có xoay nằm của nhỏ hàm dưới. This one here, a lot of rotation, so I need to be prepared for hybrid. Rồi trong số 5 ở hàm dưới xoay rất là nhiều, cho nên là tôi chuẩn bị tâm thế sẵn sàng cho việc là sử dụng phối hợp với các khí cụ khác. Look, this is the mechanics. We did the hybrid mechanics here. Rồi, mọi người hãy xem cái sinh cơ học trong ca này thì mình sẽ làm hybrid. So we bonded the bottoms in the buccal surface and in the lingual surface. Mình sẽ đặt button ở mặt ngoài và mặt trong. As you're seeing there. We did the rotation, and after we rescanned the case. Rồi mình sẽ cho đeo thun chuỗi để tạo cái lực xoay răng số 5, và sau khi xoay xong thì mình có thể scan lại. And we continued to treat with aligners. Và sau đó là mình tiếp tục điều trị bằng khay trong. That's the mechanics that we used, right? Bottoms in the buccal and the lingual, and power chain. Cái lực, cái cơ chế lực mà chúng ta áp dụng trong ca này. You can check the cutouts that we have, the button cutouts. Mọi người hãy quan sát cái vị trí các khay và cái button. And this is the rotation done. And look the expansion of the upper. A lot of expansion, dental velar. Now we are not able to see the bone anymore. So we know that crowns and roots are in a good position. Rồi, mọi người sẽ thấy là ca này buông cung và nong khẩu cái được rất là nhiều. Mình sẽ quan sát thấy cái lượng xương mặt ngoài khi mình nhìn từ cái góc này là không thấy nữa. Điều này chứng minh là cái khẩu cái đã được nong khá là nhiều. The before and after. Trước và sau. This other patient with maxillary deficiency, so we decided to go for the rapid palatal expansion in the upper plus aligners in the lower. Cái này là bệnh nhân đang bị thiếu hàm xương hàm trên, và mình sẽ quyết định là hẹp hàm trên, thì mình sẽ quyết định là nong nhanh hàm trên kết hợp với lại là khay trong hàm dưới. But actually the main purpose of this RPE in the upper is this zygomatic region here that we think that is deficient. The maxilla is deficient. Thì cái nguyên nhân mà chúng ta sử dụng cái nong nhanh ở hàm trên là do khi chẩn đoán chúng ta thấy là hàm trên đang khá phát triển. So it's a window of opportunity to bring more, to give her more maxilla. If you don't do it now, you are not going to be able to do it after. Vì vậy cho nên là chúng ta nong nhanh, bởi vì với cái độ tuổi này chúng ta mong muốn là kích thích cái sự phát triển xương hàm trên của ấy, bởi vì về sau thì sẽ khó hơn. Because the dental aspects would allow us to do only the ortho treatment, only the dental treatment. Bởi vì tất cả những cái mà mình chỉnh trên răng đó thì mình khí cụ mà khay thì mình sẽ chỉ chỉnh được trên răng thôi. And we decided for the orthopedic treatment. Cho nên là ở ca này thì hàm dưới mình sẽ chỉnh với khay thôi. Look, after rapid palatal expansion in beige, thì mọi người sẽ quan sát thấy là đây là cái kết quả sau khi mà mình nong nhanh hàm trên. and now we have this situation here. Mình sẽ có cái kết quả như thế này. And now we need to contract the upper and expand the lower. Và bây giờ thì bài toán của mình đó là mình sẽ phải kéo thu hẹp hàm trên và nong hàm dưới. And that's our plan.
Rồi đó là cái kế hoạch của chúng ta. Let's check here if you can play the setup. Mọi người xem cái setup. Okay, expansion of the lower, Phần 5 hàm dưới, contraction of the upper. và mình thu hẹp hàm trên. And this is the reason why you are seeing the engagers there. Và đó là lý do tại sao mình thấy cái engager đặt ở vùng sau. Look, the Brody that we have here. Rồi mọi người nhìn thấy là cái khoảng cái sai lệch ở vùng đằng sau. And we got this result. Và chúng ta sẽ đạt được cái kết quả như thế này. But the main purpose was this. Nhưng mà cái mục đích chính trong ca này đó là We gave her maxilla. chúng ta muốn cho cô ấy hàm trên. Okay. Let's talk about mixed dentition, some cases in mixed dentition. Bây giờ chúng ta sẽ nói về những cái ca trong bộ răng hỗn hợp. For me, it's a great advantage, the aligner therapy in mixed dentition. Đối với tôi á, thì răng hỗn hợp là một cái trường hợp rất là chỉ định rất là tốt đối với hai răng. Why? Tại sao? Because for years and years, orthodontics used it to apply the 2x4 mechanics in mixed dentition. Thì bởi vì trong suốt rất là nhiều năm thì mình đang cố gắng chỉnh nha điều trị cho những cái ca răng hỗn hợp. And one of our main concerns always was to move the root of the laterals, or usually the laterals, in the direction towards the crown of the canine. Thì cái mục tiêu lúc nào cũng là mình sẽ cố gắng mình mang cái răng của bên hướng về phía, nghiêng về phía răng nanh. And actually this was very easy to do. If I bond in a wrong position the bracket of the lateral in the 2x4, I will tend to promote this root movement in direction of the canine, and so I will have resorption of the root of the lateral. Thì khi mà cái răng nanh mà thụt vô trong như vậy thì nếu như mà tôi đặt cái mắc cài mà nó hơi lệch vị trí một chút xíu, thì khi đó là kết quả là tôi sẽ làm cho cái dẫn đến cái việc là cái chân răng phần hàm 2 nó sẽ đụng cái răng nanh, nó lên tiêu chân răng. So now it's much easier, right, to avoid this type of iatrogeny. Cho nên là bây giờ thì sẽ rất dễ dàng để tránh đi cái biến chứng này. I only need to keep this tooth distally with the same inclination. I need to avoid the root movement of this lateral. Cho nên là cái mục tiêu chỉnh nha của tôi khi mà điều trị chỉnh nha cực số đó là tôi làm sao để giữ cái trục răng số 2 ở nguyên cái vị trí này. More than this, we know that aligners struggle to do this root movements in the mesodistal direction. Thì chúng ta biết là chỉnh nha khay trong nó sẽ rất là khó khi mà mình muốn di chuyển chân răng theo chiều gần xa. So for this specific situation, this can be seen as a great advantage. Thì trong cái trường hợp mà những cái trường hợp như thế này á, thì khay trong lại là có ưu thế hơn. For example, this case, these canines are down. That's not a big deal. But mainly I need to correct this crossbite and manage the space for the eruption of the other teeth. Thì trong cái ca này thì mình quan sát thấy là mục tiêu của mình là đang muốn giải quyết cái tình trạng cắn chéo ở răng cửa bên và mang cái răng nanh xuống. The digital setup. Let's check. I think that's going to display. It is because some I need to double click, but it was playing. Yeah. Okay. Okay. Look, expansion Mình sẽ thấy là nong hàm.
engagers in the posterior teeth Cái engagers ở vùng đằng sau, that we're doing expansion bite ramps bigram ở vùng đằng trước. Khi mà mình nâng sau thì mình sẽ có Đúng. ba engager. to open the bite and allow the proclination of the incisor. Thì khi mà mình có bigram đó, thì mình sẽ mở khớp và mình sẽ nâng hàm dưới được, bung hàm dưới được. And guides of eruption to allow the eruption of the canine. Mình sẽ hướng dẫn trong răng mọc. Let's check the evolution of the case. Mình hãy The kiểm tra occlusal cái view. sự thay đổi. Look how nice we have. So the aligners are so good on doing this reshaping of the arch. Thì mình sẽ thấy là khay trăm nó rất là tốt trong việc là mình điều chỉnh lại cái hình dạng của cung hàm. You can see that the patient has now buttons in the premolars, in the upper, and tubes in the molars, the lower molars. Mình sẽ thấy là trong ca này mình bắt đầu có cái button ở vùng răng cối nhỏ và có cái tube ở vùng răng cối lớn ở dưới. He's wearing elastics here. Và anh ấy mang thun. And look how we got a better position of the premolar. Mình sẽ thấy là cái vị trí của răng cối nhỏ hàm trên nó thay đổi theo chiều hướng rất là tốt. Combination of elastics plus the digital planning of the tooth movement. Thì như vậy là ca này có sự phối hợp giữa cái chuyển động kỹ thuật số trên setup với lại là việc mang thun. Another case of management of the eruption of the teeth. Đây là một cái ca khác, mình cũng đang cố gắng kiểm soát cái mọc răng. So mixed dentition, and we are managing space. Very, very predictable, very, I would say that very well indicated for this case that we need to manage the space. Do a little bit of expansion, gain space or close space, take advantage of the leeway space. Thì đối với tôi á, trong những cái trường hợp mà răng hỗn hợp á, nó rất là thích hợp để chỉ định chỉnh nhân hay trong. Mình sẽ dễ dàng là mình có thể nâng hàm, mình tạo khoảng và mình hướng dẫn răng mọc. Another situation that we are doing the sequential distalization in the upper. Trong cái ca này á, thì mình sẽ di xa tuần tự răng hàm trên. And look how, where is the diastema now? Để mọi người quan sát thấy cái khe hở không? And look at what's the type of the engager and the position of the engager. So I need to tilt distally this canine. Mọi người quan sát cái engager, cái loại engager là loại gì, cái vị trí của nó đặt đó. Mục tiêu của tôi là tôi muốn nghiêng cái thân răng về phía xa. And we staged this case. Now, first I'm putting in class 1. I need to reach the class 1, and after reaching the class 1, I will start the rotation of the lateral. Thì trong cái ca này mình sẽ lưu ý cái staging thì như thế này, mình sẽ cố gắng đưa về hạng 1 trước. Thì sau khi mà đạt được cái tương quan hạng 1 rồi thì mình sẽ bắt đầu xoay răng cửa bên. This could be seen as a limitation of my treatment, I would say, because the patient, the reality is that I approved this case like this. It was running very well, very well. But in the daily practice, this patient, what she wants is to rotate this lateral. So she is under treatment for 6 months, and she is with the lateral rotated. Right, so this is bad. This is bad in the clinical point of view. What I try to do several times is to do the movements in the anterior region at the beginning of the treatment. Right? So I request to, we call the static start, right? So the static start is to start by moving the anterior teeth, just to do what the patient wants. Trong cái ca này thì thực tế khi mà bệnh nhân đến với tôi á, thì bệnh nhân mong muốn là xoay cái răng cửa bên lại. Nhưng mà khi chúng ta thực hiện cái kế hoạch là di xa tuần tự thì mình sẽ thấy là trong vòng nguyên 6 tháng đầu thì mình chỉ có di ở phía sau thôi, và sau đó thì mới là mình xoay răng cửa bên.
Như vậy là trong một số trường hợp để mình có được mình thỏa mãn được cái mong muốn của bệnh nhân đó, thì mình có thể là cho chỉ định xoay răng ngay từ đầu, là chỉnh răng trước ngay từ đầu. But in this situation, sorry, we lost a bit of the configuration, right? We lost the configuration for this case specifically. I can see that the photos are not good, actually.